Để có thể xem trọn bộ hơn 1.000 tập Pokemon TV series, movies và các tập ngoại truyện, thì các bạn hãy truy cập trang web pokemonviet.com hoặc app Yume Anime trên CH Play nhé. Có thể bạn đã biết, khi sáng tác các tác phẩm anime và manga, không ít tác giả thường dựa vào các truyền thuyết trong văn hóa Nhật Bản cũng như thế giới. Quá trình hình thành và phát triển lâu dài của Pokemon cũng khó tránh khỏi việc tham khảo ý tưởng trên lập trường này. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Pokemon Việt Center. Hôm nay, Pokemon Việt sẽ mang đến các bạn một series hoàn toàn mới, nơi mà chúng mình sẽ mang đến những câu chuyện về nguồn gốc và ý tưởng thiết kế của các Pokemon. Đầu tiên là Pokemon mang song hệ nước, đất đến từ vùng Hoenn, Namazun. Theo mô tả của Zukan, Namazun là Pokemon có khả năng tiên đoán trước những trận động đất, và khi có kẻ lạ xâm nhập lãnh thổ, nó sẽ liên tục quẩy đạp và tạo ra một trận động đất lớn, dư chấn có thể lan xa tới 3 dặm. Với ngoại hình, khả năng và tên gọi Namazun, tất cả được lấy ý tưởng từ loài thủy quái Namazu trong hình hài con cá trê khổng lồ sống dưới lòng đất, chuyên gây ra những trận động đất ở đất nước mặt trời mọc. Là đất nước thường xuyên phải đối mặt với động đất, thiên tai. Người Nhật cho rằng ở phía đông lục địa châu Á có con thủy quái có tên gọi là Namazu với kích thước rất dài, đầu ở phương Bắc châu Á, mình ở bên Nhật Bản, đuôi kéo dài đến tận Việt Nam. Theo thần thoại Nhật Bản, Namazu là một con cá trê có cơ thể khổng lồ, bị các thần linh giam giữ trong lớp bùn giữa các hòn đảo của Nhật Bản. Khi các vị thần không cảnh giác, nó sẽ quẩy cơ thể và gây nên những trận động đất kinh hoàng. Do vậy, mỗi khi cựa quậy, Namazu khiến cho Nhật Bản bị động đất, Việt Nam bị lũ lụt. Cũng theo văn hóa Nhật Bản, chỉ có thần Takemi Kazuchi, vị thần của sấm sét và kiếm đạo, mới có đủ khả năng chế ngự con cá trê khổng lồ này. Người dân tin rằng quái vật khổng lồ Namazu trừng phạt sự tham lam của con người bằng cách gây ra những trận động đất. Namazu muốn con người phân chia của cải ngang nhau, vì vậy nó được coi là thần của cải hay Onamazu của nước bạn. Khi sang Việt Nam buôn bán ở phố hội, các tư gia người Nhật cũng thường xuyên đối phó với cảnh lục lội, để người Nhật, người Hoa, người Việt được bình yên làm ăn buôn bán. Với kinh nghiệm của mình, người Nhật khi qua định cư tại Hội An đã cố tìm thầy phong thủy giỏi để xem thế đất. Cắm điểm xây dựng một chiếc cầu tại đây, hình dáng như là một thanh kiếm đâm xuống ngay sống lưng của con Namazu, khiến nó không thể quẩy đuôi gây ra trận động đất nữa. Để tăng thêm khả năng trấn yểm, người Nhật còn thờ thêm 2 đầu cầu tượng cặp hầu và thần quyển, những linh vật mà người ta tin tưởng rằng Namazu rất sợ. Cây cầu bắc qua nơi được tin là yếu huyệt ở lưng của con thủy quái, như thanh kiếm cắm xuống con vật, làm nó không cựa quậy vùng vẫy gây tai họa nữa. Sau khi người Nhật về nước theo chiếu lệnh bế quan tỏa cảng của Thiên Hoàng, người Hoa đã dần tiếp quản phố người Nhật và làm thay đổi bộ mặt của con phố này. Đồng thời, họ cũng tôn tạo, bảo dưỡng và xây thêm phần chùa vào phía bắc cây cầu. Chùa là cách gọi của người đàn trong vào thời kỳ Trịnh Nguyễn phân tranh. Bên trong không hề có sư, không thờ Phật, mà về bản chất đây chính là đền thờ ở đàng ngoài. Đối tượng được thờ là thần Bắc Đế Trấn Vũ, tượng thần uy nguy, vai khoác rắn, chân đạp rùa, cưỡi trên những con sóng. Bộ đôi rắn rùa biểu tượng của thánh thú Huyền Vũ phương Bắc, ứng với mệnh thủy. Qua đó, ta biết được đây là vị thần cai quản phương Bắc, giám sát mưa gió ở trần gian. Đến nay, nhiều người dân Hội An tin rằng sau khi xây cầu, thủy quái trấn yểm nơi đây rất giận dữ, muốn tìm cơ hội báo thù. Chính vì vậy, không ít năm, Hội An rơi vào cảnh lụt lội do nước sông dâng cao. Trận lụt lịch sử cách đây mấy chục năm còn cuốn phăng bức tượng gỗ Huyền Thiên Đại Đế trong chùa và một tượng khỉ đá. Vài năm sau, người ta tìm thấy tượng khỉ đá nhưng có vẻ lá bùa trấn yểm đã mất thiên ít nhiều. Chỉ qua sinh vật truyền thuyết Namazu hay Pokemon Namazun, hẳn các bạn đã có thể cảm nhận được nét giao thoa văn hóa đặc biệt của ba quốc gia Nhật, Việt, Trung. Và nếu có cơ hội đến Hội An, khi chụp hình với chùa cầu, chắc các bạn đã biết nên chụp chung với Pokemon nào rồi chứ? Vâng, là Namazun. Ngoài ra, còn một thông tin khá đáng tiếc về Namazu chính là tập 377. Nội dung là sau khi giành được huy hiệu tâm trí của hội quán Tokusane, Satoshi đến hội quán cuối cùng ở thành phố Rune. Trên đường, nhóm Satoshi đã đến đảo Jojo và bị cuốn vào một trận động đất do bầy Namazun gây ra. Thế nhưng một sự việc đáng buồn đã xảy ra là vào cuối năm 2004, đã xảy ra một cơn động đất rất mạnh ở tỉnh Niigata tầm một tuần trước khi tập phim được chính thức công chiếu. Vì không muốn gợi lại đau thương đó nên tập 377 không bao giờ được chiếu cho khán giả xem nữa. Và các chiêu thức liên quan như động đất, địa liệt và chấn cấp đều không còn được sử dụng trong anime nữa. Và sang phần Best Quiz,
chúng ta lại có thêm 2 tập không bao giờ được phát sóng vì liên quan đến trận động đất và sóng thần lịch sử ở Tohoku và thảm họa hạt nhân Fukushima vào năm 2011. Đó chính là 2 tập 683 và 684 về cuộc đối đầu giữa băng hỏa tiễn và băng plasma. Nếu các bạn thấy video này hay, đừng tiếc một like ủng hộ Pokemon Việt Center. Cũng đừng quên bấm đăng ký kênh và bật chuông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Còn phần comment bên dưới là nơi các bạn có thể góp ý cũng như bày tỏ nội dung mà các bạn quan tâm để nhóm có thể thực hiện trong thời gian tới. Còn bây giờ, Pokemon Việt xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.